này là ốc dạ, bu rồi ốc cậu chỉ giùm phân biệt ốc bu vàng với ốc bu xanh. Ốc bu xanh của mình là mình gọi là ốc bu đen chứ không phải ốc bu xanh. Mà cái miệng nó là không có xéo. Mà khi nó hiếp cái mài lại là bằng cái mặt. Còn ốc bu vàng là nó hiếp là sâu vô nè, thấy không? Cái mặt nó sâu vô trong mà cái miệng nó xéo hơn là ốc bu đen của mình nè. Dòm con bự là ốc bu xanh đó, ốc bu đen đó. Nhỏ là ốc bu vàng. Và khi nó hiếp cái miệng lại là nó còn dư một miếng vỏ sâu vô, thấy không? Rồi, phân biệt vậy đó ha. Ừ nè. Rồi, rồi, rồi. Chưa chiều thì mưa xuống rồi nó đầy nhóc ao.